Chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh YouTube Một Game. Như các anh em đã biết, Resident Evil từ lâu đã không chỉ dừng lại ở một trò chơi điện tử mà đã trở thành một đề tài đặc biệt cho rất nhiều bộ phim khai thác. Và dù rất thành công với 6 phần, loạt phim người đóng do bóng hồng Milla Jovovich thủ vai chính lại không thực sự quen thuộc với phần đông các game thủ bởi nội dung quá xa rời với cốt truyện nguyên bản. Trái lại, các bộ phim CGI về tựa game này không được đánh giá quá cao về chuyên môn điện ảnh, nhưng nhờ bám sát với cốt truyện game, nó đã thu hút không ít sự chú ý từ cộng đồng game thủ cũng như fan hâm mộ. Và nhân dịp phần 4 của bộ hoạt hình Vùng đất quỷ dữ sắp được công chiếu vào tháng 7 này, Mộc Thu sẽ cùng anh em ôn lại những sự kiện đã diễn ra ở 3 phần phim trước. Anh em chuẩn bị bắp nước xong rồi thì chúng ta đi thôi. Đầu tiên, dành cho anh em nào chưa biết thì series phim hoạt hình này đã ra mắt 3 phần là Resident Evil Degeneration năm 2008, Resident Evil Damnation 2012 và Resident Evil Vendetta 2017. Và sắp tới sẽ là Resident Evil Infinite Darkness, dự kiến sẽ lên sóng vào tháng 7 năm nay trên Netflix. Resident Evil Degeneration 2008. Rồi, trước hết Mộc tôi sẽ đưa anh em đến với những sự kiện của tổ chức Will Forma. Trong Degeneration, phần đầu tiên của loạt phim hoạt hình được chuyển thể từ dòng game Resident Evil đình đám, và phim được lấy bối cảnh một năm sau khi những sự kiện trong phiên bản Resident Evil 4 xảy ra, và rõ ràng là theo một mô típ của thể loại sát sống quen thuộc. Chúng ta sẽ bắt đầu với một loạt những bản tin thời sự nói về những đợt bùng dịch trong quá khứ do T-Virus gây ra, và thành phố Raccoon là nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Và khi sự việc dần được hé lộ, tập đoàn Umbrella đã bị cáo buộc về việc che giấu các hoạt động thí nghiệm vô nhân đạo, phát triển vũ khí sinh học nguy hiểm, mở các trung tâm nghiên cứu dưới lốp phòng khám tại Việt Nam. Các ông không tin, hình đây. Và thế là tập đoàn chính thức phá sản. Một thời gian sau, công ty dược phẩm Will Pharma được thành lập và hoạt động tại Ấn Độ nhằm mục đích nghiên cứu ra vaccine để kháng lại T-Virus một cách nhân đạo nhất, cũng như để tìm cách ngăn chặn những đợt bùng dịch tương tự trong tương lai. Tuy nhiên, sự thật có phải là như vậy? Dưới danh nghĩa nhân đạo nhưng thực chất Will Pharma lại đang tiếp tục những gì mà Umbrella đã làm trước đó, thực hiện những cuộc thí nghiệm phi pháp trên cơ thể người sống, và thậm chí nhiều bệnh nhân còn bị phơi nhiễm với T-Virus. Bằng một cách nào đó, những thông tin này đã bị lộ ra ngoài khiến cho người dân vô cùng tức giận. Lúc này, tổ chức nhân quyền phi chính phủ TerraSafe cũng đã bắt đầu hành động nhằm chống lại những âm mưu mờ ám của công ty dược phẩm này. Trong lúc các thành viên của tổ chức TerraSafe đang biểu tình tại sân bay Harborview, nơi thị sĩ Ron Davis, cố vấn của Will Pharma, chuẩn bị hạ cánh, nhằm đòi ông này phải trả lời trước những bằng chứng nói trên, thì nàng Claire xinh đẹp yêu dấu của chúng ta, cũng là thành viên thuộc TerraSafe, quyết định sẽ đi thăm cháu gái Rani. Đúng là một người phụ nữ của gia đình, đã vậy là còn chưa có người yêu, bảo sao ông nào cũng say nắng. Ron Davis biết chuyện nên đã chuồn khỏi sân bay bằng cửa sau để tránh gặp mặt báo chí lẫn đội biểu tình, thì bị Rani chỉ điểm, và trong lúc tình hình rối loạn, nghị sĩ bất ngờ bị một thanh niên cuồng tín TerraSafe tấn công. Và rồi chẳng biết từ đâu một thanh niên khác có dấu hiệu bị nhiễm T-Virus đột nhiên xuất hiện và nhai đầu ông bảo vệ sân bay. Lại thêm một chiếc máy bay của Will Pharma chở đầy những người bị nhiễm bệnh đâm sầm vào sân bay và tấn công người dân vô tội, khiến cho chính phủ phải nhanh chóng phong tỏa khu vực và cử người đến cứu Claire, Rani và Ron cùng với một vài thường dân. Đội đặc nhiệm phụ trách nhiệm vụ giải cứu bao gồm chỉ huy Leon S. Kennedy, Angela Miller và Grant Glenn. Trước khi vào trận thì nam thần đẹp trai Leon đã dặn dò rất là kỹ càng, phải headshot thì mới giết được mấy con xác sống này. Nhưng mà có vẻ hai tấm chiếu mới kia đã quá hoảng sợ nên cứ bắn lung ta lung tung, hậu quả là suýt bị thây ma ăn tươi nuốt sống, và phải mất một lúc toàn đội mới đến được chỗ những người sống sót. Nhưng mà trong lúc giúp đỡ mọi người tẩu thoát, Grant bị thây ma cắn và ông nghị sĩ nhát chết thì cố tình đẩy cho Rani té, khiến cho Leon và Claire suýt phải bỏ mạng khi cứu cô bé. Thoát ra bên ngoài và được cả đoàn xe thuộc Will Pharma cứu trợ. Sau khi trao đổi với tiến sĩ Frederick Drowning, nhà khoa học của Will Pharma, Claire tá hỏa khi biết rằng việc công ty dược phẩm này đang cố gắng điều chế vaccine chống T-Virus hoàn toàn là sự thật, còn TerraSafe mới chính là nguyên nhân khiến cho công việc của họ bị trì trệ. Cô nàng cảm thấy thất vọng về bản thân, nhưng mà không sao, bởi vì đã có một anh đây, tựa đầu vào vai anh và khóc đi em nha. Cốt truyện của phim Resident Evil CGI Degeneration lại tiếp tục với những vụ nổ thảm khốc, khiến cho những chiếc xe chứa tất cả những liều vaccine cùng với dữ liệu của quá trình điều chế tan thành mây khói. Và cũng chẳng hiểu nổi ông nào đề xuất mang toàn bộ tài nguyên quan trọng như thế ra ngoài để làm nhiệm vụ. Bộ tính bắt chước tiến sĩ Doofenshmirtz làm trò tự hủy à. Bộ phim lúc này kể hai câu chuyện. Leon sẽ cùng với Angela tìm thêm manh mối tại nơi ẩn náu của Curtis Miller, anh trai của Angela, một cựu nhà khoa học của Will Pharma nhưng bị cáo buộc về những hoạt động khủng bố. Còn Claire và Frederick quay trở lại trụ sở của Will Pharma để tìm lại dữ liệu gốc của vaccine.
sau khi được Frederick hé lộ sự thật về G-Virus cũng như về việc tên nghị sĩ Ron chính là kẻ đã ra lệnh đánh bom cả thành phố Raccoon, Claire ngay lập tức gọi điện cho Leon. Nhưng vừa bắt máy thì viện nghiên cứu của Wilford Ma bất ngờ phát nổ. Leon và Angela ngay lập tức di chuyển đến đó để ứng cứu. Và thật may mắn Leon đã tới kịp thời để cứu được Claire và biết được mọi sự thật rằng Curtis từng là nạn nhân của những sự kiện tại thành phố Raccoon. Anh mất cả vợ lẫn con và từ đó về sau anh đã hứa với lòng rằng bằng mọi giá anh sẽ lật mặt chính phủ và bắt họ phải thừa nhận những tội lỗi của mình. Lúc quân đội chính phủ ập đến cũng là lúc Curtis chơi đồ với G-Virus và thanh niên này đã biến hóa thành một con quái vật khổng lồ và bắt đầu tàn sát mọi người. Cũng may lúc đó Leon kịp thời xuất hiện để tặng Curtis một vài viên kẹo đồng và chấm dứt quá trình trả thù của nhà khoa học xấu số. Sau đó, tên nghị sĩ Ron Davis lại xuất hiện. Claire chất vấn hắn về những gì mà Frederick đã nói trước đó, nhưng hắn một mực không thừa nhận. Lúc này, Leon mới xác nhận rằng tên nhát chết này chẳng liên quan gì đến các âm mưu khủng bố cả. Kẻ đứng sau tất cả mọi chuyện chính là Frederick. Và thế là cả đội liền lên đường để bắt giữ tên này. Resident Evil Degeneration kết thúc với việc Angela giải ngũ, còn Leon và Claire thì lại tách nhau ra để thực hiện nhiệm vụ riêng của họ. Nghị sĩ Ron Davis bị ám sát sau khi Wilford Ma chính thức bị phá sản, đồng thời cũng tiết lộ về nhóm nghiên cứu tên Tricells đang cố thu thập các mảnh còn lại của Curtis để gacha đổi thưởng. Để nghiên cứu G-Virus. Resident Evil Damnation 2012. Nối tiếp những sự kiện trước đó, chúng ta sẽ tiếp tục với phần phim CGI thứ hai là Resident Evil Damnation. Về lý thuyết thì cái bộ phim này có nội dung tương đối độc lập so với cái dòng game chính, kể về cuộc nội chiến tại nước Cộng hòa Đông Slav với sự can thiệp của BIOS, viết tắt của Bioorganic Weapons, vũ khí hữu cơ sinh học. Và tất nhiên, phim thay ma thường sẽ bắt đầu bằng một bản tin thời sự với nội dung khá là... Bản tin nói về tình hình chính trị cũng như sự phân chia giàu nghèo trong xã hội của nước Cộng hòa Đông Slav sau khi được tách khỏi Liên bang Xô Viết vào năm 1991. Sự việc đã làm dấy lên những cuộc bạo động đòi quyền tự do cùng với sự xuất hiện của lực lượng vũ trang tự phát nhằm chống lại chính phủ lâm thời. Và khi hiệp ước ngừng bắn giữa hai bên đã bị phá vỡ vào năm 2010, nữ tổng thống Svetlana Belikova đã ra lệnh tấn công quân tự do với lý do chống khủng bố, khiến cho đội bạn cảm thấy lú và quyết định phản công bằng cách sử dụng BIOS. Lúc này, Leon đang nghỉ mát xả hơi thì bị tổ chức bốc qua Đông Slav để liên lạc với một mật vụ CIA tên là Bù Nhìn, Scarecrow. Nhưng khi vừa đến nơi thì trụ sở lại hủy nhiệm vụ với lý do đất nước này đang bất ổn nên không thể xâm nhập. Nhận thấy có sự mờ ám ở đây, Leon quyết định sẽ tiếp tục tự mình thực hiện nhiệm vụ được giao trước đó. Sau khi tìm được Bù Nhìn, một con Licker, quái vật lưỡi dài, một dạng sản phẩm từ T-Virus, bất ngờ xuất hiện và tấn công cả hai, khiến cho cộng sự của anh bị thương nặng và không thể qua khỏi. Tuy nhiên trước khi chết, hắn đã kịp thời trăn trối những câu vô cùng khó hiểu về Beekeeper, người nuôi ong. Leon cố gắng truy sát con quái thì bị một vụ nổ hất văng đi, và khi tỉnh dậy tưởng chừng như mình đã bị chiếc lưỡi dài quấn quanh cổ cho đến chết thì con Licker bỗng dưng rút về dưới sự ra lệnh của một nhân tố bí ẩn. Leon bị bắt về căn cứ của chúng thì mới biết đây chính là quân tự do Đông Slav, và con Licker lúc nãy là pet cưng của một người đàn ông tên là Ivan Juranovic. Ngay khi Leon cảnh báo bọn họ rằng việc sử dụng vũ khí sinh học sẽ chẳng khác gì là tự sát thì Ivan bắt đầu có biểu hiện như đang bị chuyển hóa thành thây ma. Bộ phim chuyển hướng đến các cuộc họp giữa nữ tổng thống Svetlana với vẻ đẹp mặn mà quyến rũ và cô vợ châu Á quốc dân của fan hâm mộ Resident Evil Ada Wong, lúc này đang cải trang thành BSAA, tổ chức phòng chống khủng bố sinh học Liên Hợp Quốc. Cô nàng giới thiệu một loại BIOS cho phép người dùng thiết lập quan hệ chủ tớ, tương tự như mối quan hệ giữa ông chúa với ông thợ. Và ngay tại thời điểm đó, quân chính phủ đã nhanh chóng ập vào căn cứ của quân tự do. Leon nhân cơ hội trốn thoát, còn Ivan thì dần mất kiểm soát và đã lệnh cho thuộc hạ JD và Buddy giết ông trước khi quá muộn. Leon theo dõi JD thì phát hiện ra được rằng quân tự do đã sử dụng Plaga, một loại ký sinh trùng có khả năng biến vật chủ thành quái vật để chiến đấu với chính phủ. Sau khi cứu JD khỏi đám quái này thì Leon biết được rằng vì quá căm thù với những tội ác mà chính phủ đã gây ra nên Buddy đã quyết định sẽ trở thành vật chủ tiếp theo để điều khiển đám Licker. Trên đường tìm Buddy, anh chàng đẹp trai của chúng ta vô tình gặp lại Ada. Sau khi tiết lộ rằng Svetlana mới là kẻ đứng sau tất cả, nàng waifu Gubinzi của anh em mới bắt đầu hợp tác với Leon để ngăn chặn những âm mưu kinh khủng, cũng như để toàn mạng thoát khỏi cái đất nước này. Sau đó họ bất ngờ bị tấn công bởi một đám đột biến khổng lồ gọi là Tyrant, và chúng là sản phẩm bí mật của bà tổng thống Svetlana. Nhờ vào sự giúp đỡ từ xa của Ada với không lực Mỹ, Buddy và Leon mới có thể tiêu diệt được hết tất cả bọn chúng và trở về nhà một cách an toàn. Resident Evil Damnation kết thúc với việc Svetlana Belikova buộc phải từ chức tổng thống trước sức ép của quân đồng minh Mỹ và Nga.
Về phần Leon, sau khi diệt được ký sinh trùng Plaga trong tủy sống của Buddy và giúp cho thanh niên này có một cuộc sống bình thường, nam thần Resident Evil đã quyết định sẽ bye bye và không bao giờ quay trở lại làm việc cho chính phủ Mỹ nữa. Resident Evil Vendetta 2017. Sang đến Resident Evil Vendetta, phần thứ 3 của loạt phim CGI, đồng thời cũng là phần duy nhất có những pha đấu súng đầy hư cấu, hay nói đúng hơn là một trong những meme thịnh hành nhất trên Internet vào năm 2017. Theo đó là một vài thay đổi về phong cách thiết kế nhằm giúp cho người xem mới có thể dễ dàng tiếp cận thương hiệu Resident Evil hơn. Nội dung của bộ phim xoay quanh âm mưu khủng bố sinh học của một tên trùm buôn vũ khí nhắm vào thành phố New York. Bối cảnh của Vendetta được cho là xảy ra sau những sự kiện ở phần Resident Evil 6. Lúc này Chris Redfield còn được các chị em trong hội mọt thương gọi là Daddy Chris hiện vẫn đang làm việc cho BSAA, và anh được giao nhiệm vụ đi tìm và bắt giữ một tên trùm chuyên buôn bán vũ khí sinh học tên là Glenn Arias. Và tên này cũng chính là kẻ đã bắt giữ một đặc vụ khác của BSAA là Katie White cùng với con trai của cô ta, Jack. Ê, không phải là ông này cơ mà. Nhưng chẳng ai ngờ rằng đứa trẻ đã bị lây nhiễm bởi virus và cùng những xác sống khác làm gõi cả đội đặc nhiệm. Trước tình thế cấp bách, Chris buộc phải ném lựu đạn để tiêu diệt cả đồng đội lẫn đám zombie cũng như mở ra đường máu để thoát thân. Chris bất ngờ đụng độ với Glenn và bị hắn tước toàn bộ vũ khí. Tên buôn lậu bảo rằng hắn đang sở hữu một loại vũ khí sinh học đặc biệt có khả năng giúp cho đám zombie nhận biết được đâu là chủ và đâu là thù. Bằng chứng chính là Katie và những người khác đã bị biến thành thây ma, nhưng chỉ nhắm đến mỗi Chris và không hề tấn công Glenn. Trực thăng quân đội lúc này đã kịp thời có mặt và cứu sống Chris, tuy nhiên tất cả đồng nghiệp của anh đều đã bỏ mạng. 4 tháng sau, tại viện nghiên cứu Alexander, nơi mà tiến sĩ Rebecca Chambers, một trong những cô nàng quen thuộc của dòng game, đang cố gắng điều chế một loại vaccine mới để có thể giúp chống lại sự lây lan của cơn đại dịch thây ma vừa bùng phát tại New York cách đây không lâu. Nhưng vừa mới thành công thì tất cả nhân viên tại đây đều bị biến thành zombie, buộc Rebecca phải tìm mọi cách để lẩn trốn và chống trả. Cô quyết bảo vệ dữ liệu và quá trình điều chế của mình. Mãi cho đến khi biệt đội BSAA ập đến và khống chế tình hình thì cô mới được an toàn. Và đây cũng là lúc mà cô nàng gặp được Chris Redfield. Tua nhanh qua những cuộc trò chuyện giữa hai người, chúng ta biết được rằng loại virus tìm thấy trong các nạn nhân nói trên rất giống với loại virus mà giáo hội Los Illuminators đã từng sử dụng. Thế là cả hai quyết định sẽ tìm những người đã từng quẩy banh nóc nhà với giáo hội quái đản nói trên. Đó chính là anh chàng đẹp trai Leon S. Kennedy. Nhưng vừa gặp được Leon, vì những lý do cá nhân mà cả hai lại tỏ thái độ bất hợp tác với nhau. Nàng tiến sĩ xinh đẹp vì quá ức chế với tính cố chấp của cả hai người đàn ông này nên đã mắng cho họ một trận để đời, đồng thời hé lộ rằng hiện nay toàn bộ người dân đều đã bị nhiễm virus và cách duy nhất để cứu được họ chính là thứ vaccine mà cô đã điều chế thành công. Sau một tràng võ mồm, thuộc hạ của Glenn bất ngờ tấn công cả ba và bắt cóc Rebecca. Bây giờ thì cả hai mới chịu hợp tác với nhau để giải cứu cô nàng tiến sĩ. Tại nơi của tên trùm buôn vũ khí, Rebecca đã bị Glenn ép cưới vì cô trông rất giống vị hôn thê quá cố của hắn. Và không những vậy, tất cả mưu thâm độc cũng đã dần được hé lộ. Glenn định sẽ đầu độc nguồn nước tại Great Lakes. Việc này sẽ giúp thúc đẩy nhanh quá trình lây nhiễm. Khi thời điểm thích hợp đã đến, hắn sẽ sử dụng một loại vũ khí gai đặc biệt để kích hoạt virus trong cơ thể của người nhiễm bệnh. Khi đó tất cả mọi người sẽ trở thành đám thây ma khát máu. Rebecca chống cự nhưng đã bị Glenn khống chế và đưa vào phòng thí nghiệm để lây nhiễm bằng chủng virus mới. Chưa hết, hắn quyết định sẽ đẩy nhanh tiến độ và ra lệnh cho các thuộc hạ bắt đầu kế hoạch kinh khủng của mình. Chúng đưa các xe khí độc lên khắp các cung đường ở trên thành phố New York, và thế là cơn đại dịch zombie bùng phát như một đám cháy rừng. Việc này khiến cho Chris và Leon buộc phải hoãn chiến dịch giải cứu Rebecca và tập trung vào việc phá hủy những chiếc xe tải chở khí độc. Và sau khi hoàn thành nhiệm vụ, cả hai sẽ ngay lập tức đến sào huyệt của Glenn để giải cứu cô nàng tiến sĩ. Tại đây, Leon và Chris đã có một trận sinh tử cùng với tên trùm buôn vũ khí nguy hiểm. Lúc này hắn đã chơi thuốc quá liều và tự biến thành một con Tyrant khổng lồ. Một cuộc chiến khốc liệt diễn ra và phần thắng đương nhiên thuộc về nhân vật chính rồi. Daddy Chris tìm được vaccine và kịp thời cứu được cô nàng tiến sĩ trước khi quá muộn. Quá trình điều chế ngay lập tức được đưa vào hoạt động với một lượng lớn thuốc giải bắt đầu được phun khắp thành phố New York. Leon ngồi cùng với Chris và Rebecca rồi tự hỏi đến bao giờ thì những chuyện kinh khủng này sẽ kết thúc. Nhưng Chris thì không tính sai được như vậy, bởi vì với anh quan trọng nhất là hiện tại, nơi họ đã cứu được tất cả mọi người. Phần 3 của loạt phim CGI Resident Evil kết thúc với phân cảnh giữa những tàn tro tại căn cứ đổ nát của Glenn. Cô nàng sát thủ của hắn là Maria vẫn còn sống và ánh mắt của cô ả chứa đầy sự căm thù. Trailer Resident Evil Infinite Darkness 2021. Cuối cùng sẽ là trailer của phần 4 vừa được ra mắt cách đây 1 tháng. Trailer mở đầu với một cuộc chiến của lính Hoa Kỳ tại vùng Trung Đông và chúng ta biết được đó chính là ký ức của Chris Redfield.
Quay trở lại với hiện tại, Chris và Leon đang thảo luận với nhau về một vấn đề gì đó. Nhìn trong các tình tiết, rất có thể đó là quá khứ khi họ lần đầu chạm trán với những con quái vật mà T-Virus tạo ra. Đồng thời lúc này Bộ Quốc phòng Mỹ đang đề xuất gì đó với Tổng thống về việc khôi phục lại vị thế của nước Mỹ theo mô típ của game. Rất có thể ở phần này, người sử dụng vũ khí sinh học sẽ là Nhà Trắng. Và trong phần trailer, chúng ta cũng biết được rằng bóng hồng đóng vai nữ chính sẽ là Claire. Cá nhân một tôi luôn yêu thích cô nàng này bởi ngoài vẻ xinh đẹp luôn là một sự mạnh mẽ tới đáng kinh ngạc. Vậy là một tôi đã cùng anh em đi qua nội dung tóm tắt cốt truyện của 3 phần phim cũng như một vài dự đoán cho phần 4 sắp tới. Hãy cùng gia đình Mọt Game hóng xem chuyện gì sẽ thực sự diễn ra trong Resident Evil Infinite Darkness vào ngày 8 tháng 7 sắp tới nha. Mà nếu anh em nào chưa biết cốt truyện về 8 phần game nổi tiếng của Resident Evil thì đừng quên xem những video clip tóm tắt cốt truyện trên kênh YouTube Mọt Game. Nhớ like và subscribe nha. Bye.